nay chuẩn bị bước qua, tháng 3 chập chững tới. Khoảng thời gian này là lúc những cánh hoa ban lại bước vào độ bung nở giữa trời Hà Nội. Vốn là loài hoa đặc trưng của núi rừng Tây Bắc. Trước đây muốn ngắm hoa ban, du khách phải đi cả chặng đường dài để ngược lên các tỉnh miền núi phía Bắc. Nhưng từ khi được đưa về trồng tại Hà Nội, thì nơi đây đã có thêm một mùa hoa ban đẹp đến nao lòng. Thời điểm này, khi hoa đào và hoa mai đã thôi rực rỡ, tiết trời còn lưu chút se lạnh, người ta lại có dịp bồi hồi trước sắc ban đầy thuần khiết. Trên nhiều tuyến đường, loài hoa đến từ núi rừng Tây Bắc, khoe nét dịu dàng khiến người ta ngất ngây. Hoa ban được biết đến là biểu trưng cho sự thủy chung và sắc son. Vẻ đẹp của hoa gắn với sự trắng trong của người con gái. Hôm nay mình đến để chụp ảnh với hoa này, để lưu giữ lại khoảnh khắc của mình, thời trẻ của mình đối với loài hoa mang hương sắc Tây Bắc và đã được Hà Nội đón về. Và mình mong rằng mai kia xem lại nó có thể là một cái khoảng thời gian đáng nhớ đối với mình. Vẻ đẹp của hoa ban khiến cho bao người mê mẩn, tìm đến các địa điểm trồng nhiều hoa ban tại Hà Nội như đường Thanh Niên, Hoàng Diệu để ghi lại cho mình những khoảnh khắc đẹp. Trở về sau nhiều năm xa Hà Nội, Nguyễn Vân Anh và Trần Thu Hà, du học sinh tại Úc và Đức, đã cùng nhau khám phá con đường hoa ban Bắc Sơn, một trong những địa điểm chụp hoa ban được các bạn trẻ yêu thích nhất. Mình cảm thấy tiết trời ngày hôm nay thì rất là phù hợp để chụp ảnh. Hơn những ngày hôm trước là hơi mưa và nồm thì hôm nay cũng đã đỡ rồi. Thật sự là mình thích cái cảm giác này, cảm giác mà không đông quá cũng như là không vắng quá, và mọi người cũng khá là vui vẻ. Những cánh hoa ban bung nở trong gió mang vẻ đẹp e ấp của tình yêu, không chỉ thu hút các bạn trẻ mà loài hoa này còn níu chân các nhiếp ảnh gia bởi những rung động khi chứng kiến các thiếu nữ thướt tha trong tà áo dài thả dáng bên hoa ban đẹp dịu dàng. Hoa ban là ngày xưa Hà Nội không có. Cái này hoa là nó ở trên núi, ở Lai Châu, Cao Bằng, Lạng Sơn rồi đem về. Ở ngay Hồ Hoàng Kiếm cũng có hoa ban nhưng mà nó đỏ quá, nó là không đẹp. Thì cái hoa ban này nó phớt hồng thì nó là đẹp. Đi vào những câu hát, hoa ban đã trở thành một mùa hoa không thể thiếu của Hà Nội. Một mùa hoa với cánh trắng và tím nhạt, nhẹ nhàng trải dài khắp các con đường thơ mộng, để lại những luyến lưu cho những ai trót lỡ chiêm ngưỡng loài hoa thuần khiết ấy.